Phishing hay QR phishing. Bạn có thể đã nghe đến vô số các cảnh báo lừa đảo trực tuyến. Nhưng cái bẫy tinh vi nhất không bắt đầu từ một đường link trong email hay một tin nhắn rác. Nó bắt đầu ngay tại đây, trong thế giới thực, trên chiếc bàn của quán cà phê mà bạn vẫn hay ngồi. Một mã QR thanh toán hợp lệ bị dán đè lên bởi một nhãn dán giả mạo chỉ trong chớp mắt. Không có mã độc nào được tiêm vào hệ thống, không có lỗ hổng máy chủ nào bị khai thác. Kẻ tấn công chỉ lợi dụng một điểm yếu duy nhất, đó là sự tiện lợi và thói quen quét mã không chút hoài nghi của chính chúng ta. Để hiểu tại sao chúng ta lại dễ dàng sập bẫy trước tiên, chúng ta phải hiểu cách ống kính camera nhìn nhận một mã QR. Đối với mắt người, đây chỉ là một mớ hỗn độn của các khối vuông đen trắng. Nhưng dưới góc độ của cảm biến quang học và thuật toán giải mã, đây là một kiệt tác của kỹ thuật phân bổ dữ liệu hai chiều. Hãy nhìn vào cấu trúc cốt lõi của nó. 3 ô vuông lớn nằm ở các góc được gọi là feeder pattern. Chúng cho máy ảnh biết mã QR đang nằm ở đâu và bị xoay theo hướng nào. Nối liền giữa chúng là timing patterns, đóng vai trò như một thước đo tọa độ để xác định kích thước của từng bit dữ liệu. Và ẩn sâu bên trong ma trận này là phần quan trọng nhất, đó là dữ liệu thực sự. Khi bạn quét, điện thoại của bạn không hề nhìn thấy một bức ảnh. Nó đang bóc tách từng lớp ma trận, dịch các ô đen trắng thành một chuỗi nhị phân 0 và 1, rồi cuối cùng ráp lại thành một đường link. Điện thoại của bạn làm công việc giải mã này một cách hoàn hảo và mù quáng. Nó tuyệt đối tuân lệnh mà không hề phán xét xem đường link đó dẫn đến ngân hàng thật hay là máy chủ của hacker. Đây chính là khoảnh khắc cạm bẫy sập xuống. Cảm biến quang học quét qua các pixel đen trắng này và ngay lập tức chuyển đổi chúng thành một dòng thác dữ liệu nhị phân, hàng ngàn số 0 và một đổ xuống với tốc độ của ánh sáng. Chiếc điện thoại thông minh trên tay bạn là một cỗ máy tính toán siêu việt, nhưng nó cũng vô cùng mù quáng. Nó không có khả năng phân biệt đâu là ngân hàng thật, đâu là máy chủ mạo danh. Nó chỉ biết tuân thủ tuyệt đối quy tắc giải mã, ráp nối các bit dữ liệu này lại và thực thi lệnh mở trình duyệt. Và kết quả là gì đây? Một đường dẫn được sinh ra. Hãy nhìn kỹ đường dẫn này. Nó chứa những từ khóa quen thuộc như trên màn hình. Nó được thiết kế tinh vi để đánh lừa thị giác của bạn, che đậy một sự thật rằng bạn vừa tự tay mở cánh cửa mời hacker bước vào. Điện thoại của bạn vừa nhận được một đường dẫn từ mã QR. Bước tiếp theo nó phải làm là hỏi đường. Nó gửi một gói tin đến máy chủ phân giải tên miền, hay còn gọi là hệ thống DNS với câu hỏi: trang web này nằm ở đâu trên bản đồ Internet? Đây chính là lúc điểm yếu cốt lõi của hạ tầng mạng bị khai thác. Máy chủ DNS giống như một cuốn danh bạ điện thoại khổng lồ. Nó vô cảm và trung lập tuyệt đối. Nó không có trách nhiệm, cũng không có khả năng kiểm tra xem cái tên miền đó thuộc về một tổ chức tài chính uy tín hay một kẻ lừa đảo mạo danh. Nó chỉ đơn giản thực hiện phép tra cứu và trả về chuỗi địa chỉ IP chính xác mà hacker đã đăng ký. Kể từ giây phút điện thoại của bạn nhận được địa chỉ IP độc hại này, đường dẫn kết nối đã hoàn toàn bị bẻ cong. Thiết bị của bạn giờ đây không còn tìm kiếm ngân hàng thực sự nữa, mà đang ngoan ngoãn mở ra một đường ống truyền tải dữ liệu, tiến thẳng vào hang ổ của kẻ tấn công. Lúc này, màn hình điện thoại của bạn hiện lên một trang web đăng nhập, giao diện quen thuộc, màu sắc logo chuẩn xác, và đặc biệt nhất, trên thanh địa chỉ một chiếc ổ khóa bảo mật màu xanh chễm chệ xuất hiện. Nó có ổ khóa, tức là nó an toàn phải không nhỉ? Câu trả lời là không, hoàn toàn không. Chiếc ổ khóa HTTPS đó không chứng minh đây là trang web của ngân hàng. Nó chỉ chứng minh duy nhất một điều: đường truyền dữ liệu giữa điện thoại của bạn và máy chủ của hacker đã được mã hóa an toàn. Nói cách khác, chiếc ổ khóa đó đang bảo vệ cho chính kẻ lừa đảo, giúp chúng thu thập mật khẩu của bạn một cách mượt mà không sợ bị ai khác dòm ngó. Niềm tin mù quáng vào biểu tượng này chính là lỗ hổng tâm lý lớn nhất mà mọi cuộc tấn công phishing đều nhắm tới. Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao giao diện lừa đảo dạo này lại giống hệt giao diện thật đến từng chi tiết nhỏ nhất không nhỉ? Không sai lệch một màu sắc, không sai lệch một phông chữ, thậm chí cả các hiệu ứng chuyển động cũng y hệt. Bí mật nằm ở kỹ thuật reverse proxy, hay còn gọi là máy chủ trung gian. Hacker ngày nay không còn tốn công sức lập trình lại một trang web giả mạo từ con số 0 nữa. Thay vào đó, chúng thiết lập một máy chủ đứng giữa bạn và ngân hàng thật. Khi bạn truy cập vào đường link lừa đảo, máy chủ trung gian này lập tức kết nối đến ngân hàng thực sự, tải toàn bộ giao diện chính thức về, rồi hiển thị lại trên màn hình điện thoại của bạn trong tích tắc. Nó hoạt động như một chiếc gương phản chiếu theo thời gian thực. Bạn tưởng rằng mình đang tương tác trực tiếp với ngân hàng, nhưng thực chất, mọi dữ liệu hiển thị trên màn hình đều phải đi xuyên qua chiếc gương này. Kẻ tấn công không cần tạo ra mồi nhử mới, chúng dùng chính mồi nhử là giao diện thật của ngân hàng để giăng bẫy bạn. Sự nguy hiểm của reverse proxy không chỉ dừng lại ở việc làm giả giao diện, nó đáng sợ ở chỗ nó là một cỗ máy nghe lén hoàn hảo.
Hãy tưởng tượng bạn đang nhập tên đăng nhập và mật khẩu vào điện thoại. Mỗi lần bạn gõ một phím, ký tự đó không chỉ hiển thị trên màn hình của bạn. Nó lập tức được gửi thẳng đến máy chủ trung gian của hacker trước khi kịp bay đến ngân hàng. Bạn chưa kịp bấm nút đăng nhập, kẻ tấn công đã thu thập xong thông tin của bạn, từng ký tự một. Chúng lưu trữ mật khẩu của bạn vào một cơ sở dữ liệu ngầm, trong khi vẫn ung dung chuyển tiếp yêu cầu của bạn đến ngân hàng thật để hệ thống phản hồi như bình thường. Bạn sẽ không bao giờ cảm thấy có gì bất thường, bởi vì giao dịch vẫn đang diễn ra. Bạn bị đánh cắp thông tin ngay trong lúc bạn cảm thấy an toàn nhất. Bạn có thể nghĩ là, thì dù hacker có lấy được mật khẩu của tôi rồi, chúng cũng không thể đăng nhập vì ngân hàng sẽ gửi mã OTP về số điện thoại của tôi mà. Đây là một suy nghĩ hoàn toàn hợp lý, nhưng đáng tiếc, nó lại không đúng trong trường hợp này. Hãy xem kỹ điều gì thực sự xảy ra nha. Khi hệ thống ngân hàng yêu cầu mã xác thực, giao diện giả mạo trên màn hình của bạn cũng lập tức hiện lên ô nhập mã đó. Ngân hàng gửi tin nhắn chứa mã số bí mật về điện thoại của bạn. Quá trình này hoàn toàn hợp lệ. Nhưng ngay khi bạn đọc tin nhắn và điền dãy số đó vào ô trống, lịch sử lặp lại, mã OTP của bạn không đi thẳng đến ngân hàng, mà nó bị máy chủ trung gian tóm gọn. Hacker không cần phải hack mạng viễn thông để đọc trộm tin nhắn của bạn. Bạn đã tự tay giao chiếc chìa khóa cuối cùng cho chúng. Và bởi vì mọi thứ diễn ra theo thời gian thực, hacker sử dụng chính mã OTP bạn vừa nhập để mở toang cánh cửa tài khoản thực sự trên hệ thống ngân hàng, ngay trong khoảng thời gian hiệu lực của mã số đó. Lớp khiên bảo vệ kiên cố nhất đã bị đập vỡ, không phải bằng vũ lực mà bằng sự thao túng. Nhưng tại sao hacker lại phải mất công thiết lập một máy chủ trung gian phức tạp như vậy? Thay vì chỉ lưu lại mật khẩu của bạn, thật ra mục tiêu của chúng lớn hơn thế rất nhiều. Khi bạn đăng nhập thành công vào ngân hàng thật, máy chủ sẽ trả về một tệp dữ liệu nhỏ gọi là Session Cookie, hay còn gọi là phiên đăng nhập. Bạn có thể coi nó như một thẻ thông hành VIP. Có tấm thẻ này, điện thoại của bạn có thể thoải mái thực hiện các giao dịch tiếp theo mà không cần phải nhập lại mật khẩu hay OTP nữa. Và đây là lúc Reverse Proxy thể hiện sự tàn nhẫn của nó. Khi chiếc thẻ VIP này trên đường bay từ ngân hàng về điện thoại của bạn, máy chủ trung gian đã âm thầm giữ lại một bản sao hoàn chỉnh. Giờ đây, hacker đang nắm trong tay tấm thẻ thông hành VIP của chính bạn. Chúng có thể sử dụng nó để vào tài khoản của bạn từ một thiết bị hoàn toàn khác, ở một nơi cách xa hàng vạn dặm, mà hệ thống ngân hàng vẫn tin rằng đó chính là bạn. Nhưng sự nguy hiểm của mã QR chưa dừng lại ở trình duyệt web. Đôi khi một mã QR giả mạo thậm chí không thèm mở một trang web nào cả. Nó nhắm thẳng vào các ứng dụng đang cài đặt sẵn trên điện thoại của bạn. Trong lập trình di động, có một khái niệm gọi là Deep Link hay Intest. Đây là những đường dẫn đặc biệt được thiết kế để mở trực tiếp một ứng dụng cụ thể. Hacker có thể tạo ra một mã QR chứa chuỗi Deep Link của ứng dụng ngân hàng. Ngay khi camera quét qua, hệ điều hành của bạn không mở trình duyệt, mà lập tức bật app ngân hàng lên. Đáng sợ hơn, chuỗi Deep Link này đã được kẻ tấn công chèn sẵn các tham số cấu hình, từ số tài khoản nhận tiền cho đến số tiền cần chuyển. Lúc này, giao diện chuyển tiền đã được điền sẵn hoàn hảo. Tất cả những gì ứng dụng đang chờ đợi chỉ là cái chạm ngón tay của bạn vào nút xác nhận. Một thao tác vội vàng, một giây lơ đãng, và tiền sẽ bốc hơi khỏi tài khoản trước khi bạn kịp hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Nếu bạn nghĩ rằng việc tự tay copy số tài khoản sẽ giúp bạn an toàn tuyệt đối, thì hãy xem kỹ thuật tiếp theo đây. Đó là Clipboard Manipulation. Mã QR độc hại không nhất thiết phải tạo ra một giao diện giả mạo. Đôi khi, nó chỉ đơn giản là chạy ngầm một đoạn mã JavaScript nhỏ bé trên trình duyệt của bạn. Khi bạn copy số tài khoản của đối tác hay người thân, dữ liệu được đưa vào Clipboard, còn gọi là bộ nhớ tạm của điện thoại. Hệ thống ghi nhận nhưng ngay tại phần nghìn giây đó, đoạn mã độc được kích hoạt. Nó âm thầm khi đè lên bộ nhớ tạm, trao đổi chuỗi số bạn vừa copy thành số tài khoản của kẻ lừa đảo. Mọi thứ diễn ra hoàn toàn trong vô hình. Khi bạn mở ứng dụng ngân hàng và bấm dán, bạn đinh ninh đó là số tài khoản mình vừa copy. Bạn nhấn xác nhận, tiền đã chuyển và sẽ không trở lại. Kẻ thù nguy hiểm nhất, đôi khi lại lẩn khuất ngay trong chính bộ nhớ thiết bị của bạn. Đứng trước những kỹ thuật thao túng tàn độc như vậy, liệu chúng ta có hoàn toàn bất lực hay không? Câu trả lời là không. Giới công nghệ tài chính đã chuẩn bị sẵn một lớp khiên bảo vệ bằng mật mã học từ rất lâu. Các ứng dụng thanh toán hiện đại như VNPay hay Momo không sử dụng mã QR chứa liên kết thông thường. Chúng sử dụng một tiêu chuẩn khép kín toàn cầu, nơi chứa hàng loạt các trường dữ liệu định danh khắt khe. Nhưng điểm thiên tài thực sự nằm ở những ký tự cuối cùng của chuỗi dữ liệu này, đó là chữ ký số điện tử. Hãy coi chữ ký số này như một ổ khóa toán học được tính toán dựa trên toàn bộ nội dung của mã QR. Nếu hacker cố tình thay đổi dù chỉ một con số trong tài khoản nhận tiền hay số tiền thanh toán, phương trình toán học sẽ lập tức bị phá vỡ. Mã hash không còn khớp với dữ liệu gốc, và ngay khoảnh khắc camera quét qua, hệ thống sẽ phát hiện ra sự sai lệch này. Một bức tường lửa vô hình được dựng lên.
ứng dụng sẽ lập tức từ chối giao dịch và báo lỗi định dạng. Kẻ tấn công có thể làm giả hình ảnh, nhưng chúng vĩnh viễn không thể làm giả được toán học. Vậy làm thế nào để bảo vệ bản thân khi mà ngay cả đôi mắt và sự cẩn thận của chúng ta cũng có thể bị lừa dối? Câu trả lời nằm ở nguyên lý Zero Trust, đó là không tin tưởng bất kỳ ai, kể cả chính mình. Giải pháp tối thượng hiện nay không nằm ở phần mềm, mà nằm ở phần cứng, đó là passkey và security tokens, như YubiKey chẳng hạn. Hãy tưởng tượng nha, bạn vẫn quét phải mã QR giả, bạn vẫn nhập mật khẩu, proxy của hacker vẫn bắt được mọi thứ. Nhưng khi đến bước xác thực cuối cùng, ứng dụng không yêu cầu mã OTP qua tin nhắn nữa. Nó yêu cầu một chữ ký vật lý từ thiết bị bảo mật cắm trực tiếp vào máy bạn. Thiết bị này không chỉ kiểm tra mật khẩu, nó kiểm tra tính hợp lệ của chính cái tên miền mà bạn đang truy cập bằng mật mã học bất đối xứng. Nếu tên miền là giả mạo, thiết bị vật lý sẽ từ chối ký xác nhận. Không có ngoại lệ nào ở đây cả. Chuỗi tấn công của hacker lập tức bị đứt gãy hoàn toàn. Dù chúng có lấy được mật khẩu, tài khoản của bạn vẫn an toàn tuyệt đối. Sự tiện lợi luôn đi kèm với những cái giá phải trả. Kẻ gian không cần phải hack điện thoại của bạn. Chúng chỉ cần hack vào thói quen và sự tin tưởng mù quáng của bạn vào những biểu tượng quen thuộc. Hiểu được cách công nghệ hoạt động bên dưới lớp vỏ bọc giao diện bóng bẩy chính là vũ khí phòng vệ vững chắc nhất. Không một chiếc ổ khóa sách nào, không một ứng dụng nào có thể bảo vệ bạn tốt hơn chính sự hoài nghi và hiểu biết của chính bản thân bạn. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng học giải thuật cùng HPN nha. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy để lại một like và đừng quên bấm đăng ký kênh. Nhấn vào biểu tượng chuông để không bỏ lỡ những kiến thức công nghệ và giải thuật chuyên sâu tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.